Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Trong diễn biến những tập gần đây của Thần ấn Vương tọa, cuộc tuyển chọn thành viên của Sa Ma đoàn diễn ra vô cùng gay cấn. Trong đó, đám tinh anh của cuộc thi tuyển này phải kể đến Long Hạo Thần và Dương Văn Chiêu, không chỉ có xuất thân khủng mà thực lực hai người này đều không thể xem thường. Trong trận đấu vòng loại trước đó, Long Hạo Thần cấp 4 đối diện Dương Văn Chiêu cấp 5, chênh lệch về linh lực, đẳng cấp là vô cùng khốc liệt đã khiến hắn thua cuộc. Mặc dù vậy, màn cọ sát giữa hai người đã để lại cho khán giả dấu ấn khó quên và một lần nữa tiến tới vòng chung kết cuộc thi tuyển chọn thành viên Liệt Ma đoàn, hai truyền nhân của Thần ấn Kỵ sĩ đã có cơ hội tái chiến. Liệu rằng kết quả trận đấu này sẽ như thế nào? Trong video này, hãy cùng mình tìm hiểu nha! Vừa ra sân, Long Hạo Thần đã áp chế nội linh lực khiến ánh sáng trong sàn đấu dâng lên một tầng quang mang vàng chói. Đồng thời, chiến ý ngút trời cũng được hắn hoàn toàn bộc phát. Dương Văn Chiêu cũng không tỏ ra yếu kém, đối diện áp lực đến từ Long Hạo Thần, khí thế của gã cũng nhanh chóng tăng vọt. Long Hạo Thần là người chủ động công kích, thanh kiếm trong tay hắn khẽ động. Lần này, hắn trực tiếp phóng ra công kích cường đại nhất của Lam Vũ Quang Phù Dung. Kỹ năng thiểm điện thích ngay lập tức phóng đến trước ngực đối thủ. Đối diện một đòn này, Thăng Thiên Trận của Dương Văn Chiêu nhanh chóng phát động trực tiếp đón đỡ. Một đoàn hào quang rơi thẳng như mưa khi hai lực va chạm. Đáng tiếc, Thanh Thiên Trận của Dương Văn Chiêu không phải là đối thủ của Lam Vũ Quang Phù Dung, vừa mới va chạm liền trực tiếp bị đánh vỡ. Thấy Dương Văn Chiêu phóng lên cao, Long Hạo Thần đạp một cái cả người bay lên, đuổi theo sau Thăng Long Kích, tay phải vung ra thanh kiếm vừa mới hoàn thành xong, Quang Trảm Kiếm. Thế nhưng, Dương Văn Chiêu không phải dạng tầm thường, người đang ở giữa không trung bỗng lật ngược lại, hắn một lần nữa phóng thích ra Thăng Thiên Trận, so với lần trước lại càng cường đại hơn. Long Hạo Thần như cũ đem đến cho hắn áp bức kinh người, không muốn cùng hắn dây dưa lâu. Tinh Hải Linh Lô ngay lập tức được Dương Văn Chiêu phóng thích ra. Trong khoảnh khắc cùng Dương Văn Chiêu va chạm trên không trung, Long Hạo Thần lập tức nghĩ ra nên làm cái gì. Thành dẫn Linh Lô tiến hóa, kỹ năng thứ hai khiên dẫn cùng với đấu sắt toàn viên kiếm kết hợp hoàn mỹ, đối chọi lại Tinh Hải Linh Lô của Dương Văn Chiêu. Ngay sau đó, Long Hạo Thần phun ra một búng máu, Tinh Hải Linh Lô uy lực gây ra không thua gì vết nứt trên vai gã. Nhưng hắn phun máu xong lại hướng Dương Văn Chiêu phát động đột kích. Từ lúc chiến đấu đến giờ, Long Hạo Thần liên tiếp công kích khiến Dương Văn Chiêu không có thời gian thở dốc. Nếu đánh chính diện, e rằng không thể kết thúc trận đấu. Dương Văn Chiêu lui ra sau, đương nhiên không phải cố ý lùi bước. Nếu là vậy, ta căn bản không có khả năng chống tốc độ đột kích của Long Hạo Thần. Gã lựa chọn cũng là đột kích. Chẳng qua là hướng chỗ khác, cả người mau chóng lao sang bên cạnh, đồng thời phát động pháp trận triệu hoán. Dương Văn Chiêu lúc này chỉ còn cách cuối cùng là triệu hoán ra tọa kỵ. Tinh diệu độc giác thú của gã đã bước vào cảnh giới cấp 7, chỉ cần tranh thủ thời gian triệu hoán, hắn nhất định có cơ hội chiến thắng. Phát hiện ra ý định của Dương Văn Chiêu, phù văn màu tím trên trán Long Hạo Thần tóe lên, ngay lập tức một tiếng hú dài chấn động toàn trường. Dương Văn Chiêu thất kinh, đối thủ của hắn thậm chí không cần niệm chú ngữ lại có thể trực tiếp truyền tống tọa kỵ, đây rốt cục là làm cách nào? Họng người vừa xuất hiện, siêu cấp bạo liệt hỏa cầu được nó phun ra, phóng đến trước mặt Dương Văn Chiêu. Tinh linh khải, thái dương chi hỏa của hắn miễn cưỡng có thể chống đỡ ma pháp hệ hỏa cấp 5 này của Hạng Nguyệt. Quá trình triệu hồi tinh diệu độc giác thú của hắn cũng đã đến giai đoạn cuối cùng, chỉ cần cố trụ thêm lát nữa là có thể thành công. Nhưng ngay giây phút này, một linh cảm nguy cơ chưa từng có khiến Dương Văn Chiêu sởn cả gai ốc. Hai ánh sáng trắng giao nhau mà thành, thập tự trảm của Long Hạo Thần đã tới sau lưng hắn. Tiếng kim thiết cọ sát chói tai vang lên không trung. Xong, trọng kiếm của Dương Văn Chiêu bị gãy ngang, trên miệng hắn phun ra một ngụm máu. Ánh sáng trắng quang chảm mạnh đập vào người gã, xé tan tinh linh giáp, cũng xé nát áo giáp trên người hắn. Nhưng đúng vào lúc này, tinh diệu độc giác thú rốt cuộc ra trận. Dựa vào liên hệ khế ước bình đẳng, nó lập tức cảm giác ra Dương Văn Chiêu gặp nguy. Ma thú cấp 7 miễn cưỡng chống đỡ tay Dương Văn Chiêu, một kích xong thanh kiếm thập tự trảm. Nó cũng vì thế mà bị đánh bay ra xa. Long Hạo Thần đã nương tay, không phát huy toàn bộ uy lực của thanh kiếm. Nếu không, chỉ sợ thân thể Dương Văn Chiêu đã bị cắt thành 4 khối. Triệt để đánh gục Dương Văn Chiêu, sau đó đơn giản phát động khiên dẫn của Thánh dẫn Linh Lô, quăng Dương Văn Chiêu không còn lực phản kháng cho Hạng Nguyệt. Khi sinh mệnh Dương Văn Chiêu bị uy hiếp, cho dù tinh diệu độc giác thú có mạnh tới đâu cũng không thể xoay chuyển tình thế. Cứ như vậy, hắn hoàn toàn bại dưới tay Long Hạo Thần. Lần này, Dương Văn Chiêu chính là thua tâm phục khẩu phục, Long Hạo Thần chân chính trở thành quán quân của cuộc thi tuyển chọn lần này. Video đến đây là hết rồi. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.